Những câu nói ngôn tình ngọt lịm của Trấn Thành trong đám cưới. Trấn Thành đã dành nhiều mỹ từ ngọt ngào cho Harry trong đám cưới xa hoa lộng lẫy tối 25 tháng 12. Ngày hôm qua, đám cưới trong mơ của Trấn Thành và Harry đã diễn ra hoành tráng tại thành phố Hồ Chí Minh với sự góp mặt của đông đảo người thân và bạn bè trong giới nghệ sĩ. Vốn là một MC dày dặn kinh nghiệm nên Trấn Thành hoàn toàn tự tin làm chủ đám cưới của mình. Trên sân khấu, anh nhiều lần rớt nước mắt khi nhớ về những ngày yêu nhau. Đặc biệt, chú rể dành cho cô dâu nhiều câu nói lãng mạn chỉ có trong chuyện ngôn tình, khiến khách mời ngồi dự tiệc bên dưới cũng phải suýt xoa. Trên sân khấu, chú rể bày tỏ, như một câu chuyện cổ tích rất nhiệm màu, Thành đã gặp được Harry. Một lần nữa xin được cảm ơn Harry đã đồng ý cùng Trấn Thành mua một chiếc vé xe để cùng nhau đi hết quãng thời gian còn lại của mình. Cảm ơn em rất nhiều. Chia sẻ về mối tình gây ồn ào suốt năm qua, Trấn Thành cho biết, trong suốt một năm qua, có rất nhiều chuyện ồn ào xoay quanh mối tình này. Dĩ nhiên hai đứa cũng không biết là đã làm sai cái gì, nhưng mà chắc có lẽ là sai thời điểm. Mọi người biết đến hai đứa yêu nhau với một thời điểm hơi nhạy cảm, không có hợp lý để người ta tin hai đứa này yêu nhau thật. Anh tiếp tục làm khách mời tan chảy với những tâm sự như thế này. Trong cuộc đời khi mà gặp Harry, Thành không biết là mình có thể yêu nhau được bao lâu, nhưng mà chắc chắn là khi đã quyết định cưới nhau, ở với nhau thì anh cũng không hy vọng cuộc đời này chỉ toàn là nụ cười. Hay như thế này, điều đó viển vông lắm, chỉ hy vọng rằng là mỗi khi khó khăn sắp buông tay thì mình nghĩ tới những giây phút này đây. Có rất nhiều người chứng kiến cảnh này để vị tha hơn, bao dung hơn, bỏ qua cho nhau để có thể đi đến suốt cuộc đời. Chia sẻ về quyết định đám cưới với Harry, anh thật thà. Thực sự với Trấn Thành từ xưa tới giờ là người thích tự do, không thích sự ràng buộc, không bao giờ nghĩ Thành sẽ lấy vợ sớm như vậy. Trong đám cưới, nam MC nhiều lần không kìm nén được nước mắt khi tâm sự về cô dâu. Anh còn dành tặng cho Harry ca khúc nhạc phim Ánh Nắng Của Anh mà anh đóng vai chính cùng An Nguy. Trong khi hát, nam MC tiếp tục khóc nức nở. Sau nhiều sóng gió, cặp đôi đã đến với nhau bằng một đám cưới ngôn tình như cổ tích.